nào. Sao, khó chịu không? Nào em chị xem. Em phải nhanh khỏi chứ đúng không? Chị bôi một hai hôm là khỏi nha. Rồi, chị khó nha. Nè, chị gói chị bôi nè. Một đồng bao la. Sao đây Bobby? Hả? Sao đấy? Ngủ hả? Không ngủ nhá. Có bé có buồn ngủ không? Cho ca ngủ đi để chị đi khám cho Bobby nha. Bobby dậy đi để chị mang đi khám nhá. Chị mang đi kiểm tra cái miệng xem thế nào, cái đỏ này. Này chị xem cái miệng này. Miệng nó đỏ này. Chắc do trời lạnh không? Đó. Đó thấy chưa? Đỏ nó có đỏ đỏ đây này. Mang đi khám nha. Khám lấy thuốc nha. Nha. Với ca làm đấy ngủ nhá. Chị mang Bobby đi tí rồi về.
này. Đây chị lấy cái này nhá. Để bôi nó xem nó có ổn không. Thế bôi cái này được à? Viêm da là bôi cái này thì nhanh. Về chào ai con. Đây, kiểm nhá. Con này là con mới. Ta đi về nhá. Về nhá. Đi về chị bôi thuốc này. Anh kêu ta tết đi học đi. Chị đi lấy thuốc vào cho em mà. Dậy lâu chưa? Đã gắn vào đây. Đó, chị tìm ra đấy. Chị lấy thuốc thì chị bôi nha. À đừng ngồi đây, chị lấy cái gối nào. Ngồi đây chị lấy gối để nằm nha. Em nằm đây chị bôi cho dễ nào. Bobby nằm đây để chị bôi thuốc nha. Giỏi lắm. Ra vào đấy để chị bôi thuốc cho em nha. Rồi chị bôi thuốc cho Bobby nào. Không được sờ tay vào nhá chưa? Nào đưa cái miệng lên chị xem nào. Bôi nha. À rồi chị bôi nào. Chị nào. Sao khó chịu không? Nào in chị xem. Để chị bôi thuốc cho em nha. À chị xem nào. Đấy. Em để nhanh khỏi chứ đúng không? Nào em bỏ cái tay lên chị xem. Chị khó nha. Nào chị xem. Em không được liếm vào hết chưa? À chị bôi bên trên nữa mà. Bôi trên một tí một thôi nha. Nè, chị bôi trên tí một xong. Rồi. Khó nha. Em không được liếm vào nữa chưa? Em không được liếm vào nha. Bôi tay nào. Bôi cái tay nào. Cái tay của nó này. Chị bôi vào đây không được cõi nha. Em không được đụng vào chưa? Không được liếm vào nha. Khó nha. Cảm thấy có sợ không hả? Rồi chị bôi nha.
Rồi, chịu khó nha, chịu khó là chị bôi nào. Đó, bên này nó đỏ, nó đang chóc rồi. Rồi. Chị có quần áo chị bôi dần nha. Đang ngồi đợi chị nha. Chị bôi thuốc này nha. Rồi, chị có nha. Chị có, chị bôi này. Chịu hơn chưa? Đấy. Đợi tí cho nó khô rồi chị mặc lại áo nha. Ngồi đây đi, chị đây chị muốn dưa. Đang ở đây trông em cho chị nhá. Ở đây chăm chị Quý dưa nha. Đây đang ngồi đây để chị uống nha. Này, cho em này. Đây. Rồi gác cái chân lên đấy. Ở đây chị xem nào. Họ xuống nha. Khô cho để chị mặc quần áo nữa nào. Có đi đây chị mặc quần áo nào. Yeah. Rồi, để chị lấy sữa nha, lấy sữa ăn xong rồi đi ngủ nha, nằm con cho ấm nha. Nhá. Ngồi đây để chị ba chị lấy sữa. Cả hôm trước nha, cả tự cầm uống đi để chị lấy cho Bobby uống nha. Rồi Bobby đi đây nào.
Ca ơi, ca hút từ từ thôi nào. Từ không có lại sặc lên mũi để chị lau nha. Lau cho ca nào. Cháu không uống hả? Ừ? Cháu không đi no rồi à? No chưa? Mà chơi nha. Ừ. Em uống vội thế, em uống từ từ thôi. Thế rồi chị lau miệng nha. Ca ca ra nôi, ca ca có ngủ không?